Đây là một video dành cho những người mới bắt đầu tìm hiểu về thị trường chứng khoán thì cũng như là cách phân tích kỹ thuật trên bảng điện tử. Thì về phân tích kỹ thuật trên bảng điện tử thì chúng ta chủ yếu dựa vào đồ thị nến và các cái chỉ báo phân tích kỹ thuật. Thì hôm nay mình làm video này để mục đích là để hướng dẫn cho các bạn về cách đọc nến Nhật. Thì như các bạn thấy trên màn hình thì nến Nhật thì gồm những thanh xanh và đỏ và có thân có thân và có râu râu trên râu dưới. Thì về kích thước của những thân này có ngắn và dài thì ý nghĩa của nó như thế nào về và cách đọc của nó ra sao. Thì để nhận diện về cái các mẫu nến đó thì các bạn cùng mình đi vào phân tích và cùng nhau tìm hiểu về ý nghĩa của nến Nhật. Như chúng ta thấy trên màn hình đây là ông Homma người Nhật sống vào thế kỷ 18. Thì ông này là một thương nhân buôn gạo nổi tiếng của Nhật. Thì qua một thời gian dài phân tích về giá gạo và khối lượng giao dịch, ông này đã dần dần hình thành lên biểu đồ nến Nhật của riêng ông. Thì vào thời điểm đó thì ông này đã dựa vào những nghiên cứu của mình đã thống trị thị trường gạo Nhật Bản dựa vào việc mà phân tích giá gạo và dự đoán giá gạo lên hay xuống. Ông này đã trở nên rất là giàu có, và dần dần thì việc dựa vào cái mô hình nến Nhật ông này sáng tạo ra thì đã phát triển ra toàn Nhật Bản và lan rộng ra khắp thế giới, cho đến thế hệ của chúng ta ngày nay thì đã tiếp tục sử dụng mô hình nến Nhật của ông Homma này. Về đặc điểm của nến Nhật thì như chúng ta thấy trên màn hình, một cái nến Nhật sẽ cung cấp cho nhà đầu tư bộ thông tin trước khi chuyển sang một cái nến khác, đó là giá mở cửa, giá đóng cửa và giá cao nhất trong phiên và giá thấp nhất trong phiên. Thế, nến Nhật được cấu thành bởi hai phần chính, đó là thân nến và bóng nến. Về thân nến biểu thị mức độ dao động giữa giá mở cửa và giá đóng cửa. Nếu giá mở cửa lớn hơn giá đóng cửa thì đó là một cái nến giảm, biểu hiện bằng cái nến đỏ. Và nếu mà giá mở cửa mà thấp hơn giá đóng cửa thì đó là một cái nến tăng, biểu hiện bằng cái nến xanh. Về bóng nến hay còn gọi là râu nến thì phần nằm ở phía ngoài thân nến thể hiện mức giá cao nhất và mức giá thấp nhất trong phiên giao dịch. Về bóng nến phía trên ấy thì là giá cao nhất trong phiên và ngược lại là giá thấp nhất trong phiên. Về ý nghĩa của nến Nhật đối với các trader theo trường phái Free Action thì nến Nhật là công cụ không thể thiếu mỗi khi mà các nhà phân tích thị trường vào lệnh. Như chúng ta vậy, trước khi vào lệnh chúng ta phải hiểu nến mới vào lệnh. Nếu chúng ta mà không hiểu nến, không hiểu hành vi nến thì chúng ta vào lệnh sẽ giống như đi mà không có phương hướng đó các bạn. Việc nhìn vào nến Nhật thì giúp chúng ta hiểu được về ba yếu tố. Nhất là về hành vi giá trong phiên. Thứ hai là về việc mà chúng ta có thể dự đoán được vào giá tiếp theo của phiên giao dịch tiếp theo. Và nữa là đo tâm lý của nhà đầu tư trong phiên giao dịch. Thì việc là rất là quan trọng nha các bạn. Nếu mà có một cái nến dài ấy, mà thân nến rất là dài thì thể hiện rằng là phiên giao dịch này ấy, đang sôi động. Nhưng mà ngược lại mà về những cái râu nến này thì ấy, râu nến hai đầu thể hiện sự mà giằng co quyết liệt giữa phe mua và phe bán. Tức là chúng ta hiểu được hành vi của nến rồi. Đấy. Tiếp theo là về dự đoán giá tiếp theo. Thì khi mà chúng ta hiểu được về hành vi của nến rồi á thì chúng ta có thể dự đoán được cái xu hướng trong tương lai là thị trường sẽ đi theo hướng nào, thì giúp các nhà đầu tư dễ dàng hơn trong việc vào lệnh. Sau đây chúng ta cùng đi vào tìm hiểu từng mẫu hình nến một. Như chúng ta thấy trên màn hình, nến này dịch ra tiếng Việt là gọi là nến cường lực, tạm gọi là vậy. Còn tiếng Nhật gọi là nến Marubozu. Thì nến này á, thể hiện một xu thế rất là mạnh mẽ trong việc mà thể hiện qua chúng ta nhìn trên màn hình là về thân nến rất là dài, không có râu trên và không có râu dưới. Thì mẫu hình này xuất hiện ấy thì xác định một xu hướng hiện tại ấy, đang là rất mạnh. Nến xanh ấy thì đang là tăng rất là mạnh, và nến đỏ thì đang là giảm rất là mạnh. Tiếp theo về cái nến này thì gọi là nến tiêu chuẩn. Cái nến này thì thường xuất hiện rất là nhiều trong các phiên giao dịch, thể hiện bằng việc mà thân nến khá là dài và râu nến cỏ thì cũng rất là nhỏ ở hai đầu. Thì
khi nền này xuất hiện thì chúng ta chỉ việc nhận biết nó rằng là đó là nền xanh hay nền đỏ thôi. Thì nền xanh thì xác hiện xu hướng tăng, cái đỏ thì giảm, còn râu nền ngắn nó không biểu hiện cái gì rõ rõ ràng ảnh hưởng đến phiên giao dịch hết. Tiếp theo là cái nền râu dài phía dưới, đặc điểm là thân nhỏ nằm ở phía trên, râu dài phía dưới gấp 2 đến 3 lần thân nền. Râu trên gần như là không có khi nền này xuất hiện ở cuối xu hướng tăng hoặc giảm, hoặc ở vùng kháng cự hỗ trợ thì sẽ cung cấp cho chúng ta tín hiệu đảo chiều mạnh mẽ, điển hình như là nền búa ngược, nền đối dí. Thì nền này mà xuất hiện ở cuối một chu kỳ tăng hoặc giảm mà báo hiệu là sẽ đảo chiều rất là mạnh nha các bạn. Khi xuất hiện nền này thì chúng ta cân nhắc việc vào lệnh thì sẽ giúp chúng ta tối ưu được hóa lợi nhuận hơn. Việc mà xuất hiện cái râu nền phía dưới này ấy, chứng tỏ rằng cái lực bán đang ít dần và lực mua đang kéo lên, thì hiện bằng cái nền xanh có rút chân, chúng ta thường gọi là cái nền rút chân các bạn. Đấy, nền đỏ cũng vậy. Thì trong một phiên giao dịch mà xuất hiện một cái nền như này á, thì chúng ta dựa vào xem nó nằm ở đâu. Nếu mà nằm ở vùng kháng cự hoặc hỗ trợ ấy thì chúng ta xác định rằng đó là đã xuất hiện việc đảo chiều xu hướng rồi, chúng ta có thể căn mua vào vùng kháng cự hoặc hỗ trợ đó. Mà trong một phiên giao dịch mà không mà nằm ở giữa ấy, thì mà xuất hiện cái nền này thì chúng ta cứ xem nó là bình thường ấy, nó sẽ có tăng và giảm nhưng mà nó không có ý nghĩa lớn bằng việc xuất hiện ở vùng kháng cự hoặc hỗ trợ. Tiếp theo là cái nền có râu dài ở phía trên. Cái nền này có đặc điểm là thân nền này ngắn, mà ở phía trên là râu nền rất là dài, khoảng 2 đến 3 lần thân nền. Thì cái nền này xuất hiện ở cuối xu hướng tăng hoặc giảm sẽ cung cấp tín hiệu đảo chiều. Thì nếu mà râu nền nằm ở trên này á thì là xác định rằng là giá đã bị đẩy xuống, lực mua cũng còn mà lực bán cũng còn, thì xác định một xu hướng đảo chiều. Đặc biệt là nằm ở vùng kháng cự hoặc hỗ trợ thì chúng ta căn cứ vào đó mà vào hoặc ra lệnh cho nhịp nhàng. Tiếp theo như chúng ta thấy trên màn hình, có thể gọi đây là nền giao dự, tại vì phe mua và phe bán thì đều giằng co nhau và giá vẫn không thay đổi trong phiên, thể hiện bằng việc mà thân nền rất là ngắn và râu nền khá là dài. Đấy, như chúng ta thấy đây thì thường thường khi xuất hiện nền này nằm ở phần tích lũy, phần sideways của thị trường chứng khoán trong phiên. Thì xuất hiện nền này thì chúng ta phải dựa vào xu thế của thị trường. Nếu mà xu thế đi lên thì xác định nó sẽ lên, mà nếu mà đi xuống mà gặp những cái nền này thì chúng ta nếu mà thị trường xấu rất là dễ đi xuống, chúng ta xem xét để mà vào hoặc ra cho bảo toàn vốn. Thì vừa rồi là những cái nền đôi nha các bạn. Tiếp theo là chúng ta cùng xem là những cặp nền đôi xuất hiện trên biểu đồ. Thì như ta thấy trên màn hình, đây là một cặp nền xanh và đỏ. Thì đây gọi là cái cặp nền nhấn chim, có thể nhấn chim tăng hoặc nhấn chim giảm. Thì mẫu hình này thì gồm cái nền phía trước có thân nhỏ và cái nền phía sau có thân dài hơn, bao trùm toàn bộ cái nền trước. Mẫu hình này xuất hiện ở cuối một xu hướng tăng hoặc giảm, cung cấp tín hiệu đảo chiều mạnh mẽ. Đấy, khi xuất hiện một mô hình này mẫu nền này thì chúng ta nên cẩn thận, vì có thể là tăng rất là mạnh hoặc là sẽ giảm rất là mạnh. Thì nếu mà trên một chu kỳ mà giảm xuất hiện một cái nền nhấn chìm mà cái nền xanh mà cao hơn cái nền đỏ thì báo hiệu một xu hướng tăng bắt đầu. Và ngược lại thì cái nền đỏ mà thân dài hơn cái nền xanh thì bảo hiểm một xu hướng là giảm sắp bắt đầu. Lúc này chúng ta thoát để bảo toàn vốn. Tiếp theo là mẫu hình cặp nền Harima. Thì dấu hiệu nhận biết là cái nền sau thì có thân nền ngắn hơn bằng một nửa hoặc là 2/3 so với cái nền trước. Thì khi mẫu hình đến này xuất hiện thì cũng báo hiệu một cái sự đảo chiều, tín hiệu đảo chiều khá là mạnh mẽ. Thì chúng ta căn cứ vào đây, cũng có thể là căn cứ đây để vào lệnh được. Đặc biệt là khi nằm ở những vùng kháng cự hoặc hỗ trợ thì chúng ta càng có thể yên tâm hơn để mà tiến hành bắt đầu một giao dịch mới. Tiếp theo đây là màu nền mà gọi là mây đen bao phủ, bầu trời sắp là tối dần rồi. Khi xuất hiện màu cái nền này thì chúng ta thấy có hai cái nền khác màu nhau, trong đó cái nền đầu tiên là nền xanh thân dài, và cái nền thứ hai là cái nền đỏ giảm giá và giá đóng cửa nằm dưới khoảng 50% so với cái nền xanh. Thì mô hình này thường xuất hiện ở đỉnh
của những xu hướng tăng thì báo hiệu tín hiệu đảo chiều sắp diễn ra. Đấy, khi mây đen bao phủ thì trời sắp mưa các bạn. Khi thấy những mẫu hình đến này thì chúng ta chuẩn bị chốt lời là vừa, không nên dây dưa nữa sẽ dẫn đến thua lỗ trong tương lai. Tiếp theo là cặp nến đỉnh nhịp hoặc đáy nhịp. Thì mẫu hình nến này gồm hai cái nến có kích thước bằng nhau và râu nến ở phía trên cũng như phía dưới là cũng bằng nhau. Tuy nhiên thì hai cái nến này có khác nhau về màu sắc, thì mẫu hình nến này thường xuất hiện ở cuối một xu hướng và dự báo là thị trường sắp đảo chiều. Thì khi xuất hiện mẫu hình nến này thì chúng ta cũng nên bắt đầu giao tiếp là vừa. Thì kết thúc là mẫu hình hai nến. Thì tiếp theo là mẫu hình ba nến. Thì như chúng ta thấy trên màn hình thì cái nến này gọi là nến sao hôm. Mẫu hình này thì gồm ba cái nến. Cái nến thứ nhất là cái nến xanh tăng mạnh và thân dài. Cái nến thứ hai là cái nến nhỏ và cũng có thể là tăng hoặc giảm. Cái nến thứ ba là một cái nến giảm mạnh, gọi là nến sao hôm này thường xuất hiện ở cuối một xu hướng tăng, báo hiệu một tín hiệu đảo chiều từ tăng sang giảm bắt đầu. Thì chúng ta thấy cái mẫu hình này chúng ta bắt đầu là thoát hàng nha các bạn. Tiếp theo là gọi là nến sao mai. Cái nến này thì gồm cái nến thứ nhất là cái nến giảm mạnh thân dài, cái nến thứ hai là cái nến nhỏ và có thể tăng hoặc là giảm, và cái nến thứ ba là một cái nến tăng mạnh. Thì nến sao mai thường xuất hiện ở cuối một chu kỳ giảm và cung cấp tín hiệu là đảo chiều từ giảm qua tăng. Thì khi thấy mẫu hình này thì chúng ta có thể vào hàng và bắt đầu dọn tiệc ra là vừa. Chúng ta cùng lên tàu. Đó. Tiếp theo là mẫu hình mà gọi là ba chàng lính xanh tăng rất là mạnh mẽ. Thì khi ba cái nền xanh mà tăng liên tiếp và mạnh mẽ như này thì báo hiệu một xu hướng là tăng mạnh và nhịp tăng khá là dài. Tín hiệu là rất là đáng tin cậy cho các bạn. Xuất hiện tín hiệu này thì chúng ta có thể là xác định là nhịp tăng sẽ còn dài đấy. Thì chúng ta có thể vào hàng và chờ thị trường đi lên. Thì tiếp theo là gọi là mẫu hình nến quả đen, gồm ba cái nến giảm liên tiếp. Giá đóng cửa của mỗi cái nến gần bằng giá thấp nhất, còn giá mở cửa ngang với giá đóng cửa của cái nến trước đó. Mẫu hình nến ba con quả đen này thì thường xuất hiện ở cuối xu hướng tăng và cung cấp tín hiệu đảo chiều mạnh mẽ. Thì khi thấy cái nến này thì chúng ta nên thoát hàng, chờ tín hiệu mạnh kết thúc xu hướng giảm thì lúc đó chúng ta hãy vào. Vừa rồi là mình đã hướng dẫn cho các bạn cách hiểu về nến Nhật, cách đọc nến Nhật như thế nào. Thì ngoài việc mà mình dựa vào cái những thanh nến Nhật này thì mình còn phải dựa vào khối lượng giao dịch trong phiên nữa. Từ đó chúng ta căn cứ vào biểu hiện của phiên giao dịch đó thể hiện chúng ta hiểu được tâm lý giao dịch của các nhà đầu tư, xu hướng của thị trường, thì chúng ta sẽ tiến hành giao dịch một cách thuận lợi và mang lại hiệu quả đáng kể cho các nhà đầu tư. Thì chúc các bạn giao dịch thành công, và nếu các bạn thấy hay thì mong các bạn hãy đăng ký kênh và bấm like và chia sẻ cho mọi người cùng xem nhé.